Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu vô chuyên dụng cũng khá là đáng chơi. Đó chính là đầu Panasonic model là AG7500. Thì trên thị trường chúng ta thấy là có hai loại 7500, đó chính là AG7500 và AG7500A. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn sơ qua về cái model này. Thì tôi có hai con, con ở trên đó chính là AG7500 và con ở dưới đó chính là AG7500A. Vậy thì hai con này nó khác nhau như thế nào? Thì về nguyên tắc thì hai con này nó y hệt với nhau, chẳng có gì khác biệt nhau cả, nó chỉ khác một vài cái công tắc ở trong cái bảng điều khiển phụ này mà thôi. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu cho các bạn sơ qua về model này. Thì đây chính là một model khá là chất lượng của Panasonic. Hình ảnh của nó rất là đẹp, mặc dù không có TBC nhưng mà hình ảnh rất tốt, cũng như là màu sắc của nó rất là tươi. Đây cũng chính là một model rất là đáng chơi. Tuy nhiên chất lượng của nó thì theo tôi nghĩ thì chất lượng video của nó không bằng Victor BRS 811. Model AG7500 được thiết kế một cái mặt màu trắng nhìn rất là đẹp. Cùng với đó chính là 3 đồng hồ VO đặt nằm ngang. Và đặc biệt ở máy AG7500 này là cái hộc băng của nó, ở bên trong nó có đèn soi và có tấm gương. Trên khi chúng ta cho băng vào thì nó sẽ rất là đẹp ha. Nó giống như cái lò bánh mì vậy. Rất nhiều bác ở Việt Nam thích chơi con 7500 vì nó có cái đặc tính này. Lúc trước thì model AG7500 dùng để chuyên dùng để dựng phim. Tuy nhiên thì hiện nay các bác mua về chỉ dùng để ghi và phát audio video thôi ha. Chúng ta sẽ không dùng đến chức năng dựng phim. Chúng ta thấy thiết kế của cái đồng này nhìn rất là đẹp, rất là bắt mắt. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu sơ với các bạn từng chức năng của những cái phím này. Đây chính là 6 cái nút vận hành băng cơ bản mà chúng ta sẽ sử dụng nhiều nhất. Đó chính là nút play, nút stop, nút ghi băng, nút tạm dừng và hai nút tua băng. Đây chính là các nút dùng để edit dựng phim ha, gồm là assemble nè, rồi insert, rồi edit start, edit stop. Và đây chính là entry in và entry out ha. Nếu như các bạn mua máy này về chỉ để ghi phát thông thường, không dựng phim, mà chúng ta sẽ không cần quan tâm đến những cái phím này. Đây chính là công tắc nguồn. Đây chính là jack cắm headphone và volume dùng để chỉnh âm lượng của headphone. Đây chính là hai jack cắm micro dùng để lồng tiếng. Đây chính là hai đồng hồ VO dùng để chỉ thị mức âm lượng. Đây chính là đồng hồ dùng để chỉ thị mức video và mức tracking. Đây chính là 4 miếng trở volume dùng để chỉnh âm lượng khi băng ha. Máy này sẽ có 4 track audio, bao gồm đó chính là 2 track Norman và 2 track Hi-Fi. Thì Hi-Fi ở cái máy này họ dùng cái thuật ngữ là HD ha, họ không dùng Hi-Fi mà họ sử dụng HD. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh độ sáng khi của video ngồi in ha. Thì để chỉnh chúng ta sẽ kéo ra và chúng ta chỉnh. Chúng ta chỉnh làm sao cho kim này luôn ở cái khoảng màu xanh này là tốt nhất. Còn nếu mà chúng ta nhấn vào thì nó sẽ chỉnh tự động. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking ha. Đây chính là công tắc dùng để chọn remote control. Thì thường chúng ta sẽ để local. Còn nếu mà chúng ta muốn gắn cái bàn dựng vào cái bàn dựng phim, bằng điều khiển thì chúng ta sẽ gạt trên remote ha. Input này thì chúng ta có thể để là live hoặc là S video. Thì thường chúng ta sẽ để live. S và S rec này chúng ta sẽ để là on. Rồi audio monitor này thì thường chúng ta sẽ nghe HD ha. HD chính là Hi-Fi. Còn normal thì âm thanh nó sẽ không hay. Rồi cái mix này chúng ta sẽ để vị trí chính giữa ha. Đây chính là núm jog shuttle. Ở đây chính là jog ha. Còn shuttle chúng ta sẽ nhấn vào. Thì trước khi sử dụng phím này chúng ta sẽ nhấn cái nút short này ha. Đây chính là nút counter reset. Và đây chính là công tắc memory. Nếu mà chúng ta gạt memory on thì khi mà tua băng về vị trí 0000 thì nó sẽ tự động stop. Đây chính là nút reset. Đây chính là logo S với S. Khi chúng ta cho băng S vào thì logo này sẽ sáng lên màu xanh. Ở đây chính là 4 cái đèn LED dùng để hiển thị hoạt động của máy ha. Đây chính là đèn LED thăm code, thường chúng ta sẽ không sử dụng. Rồi Dolby NR. Dolby NR này chỉ có tác dụng đối với âm thanh normal. Rồi đây chính là đèn HD ha, hay còn gọi là đèn Hi-Fi. Và đây chính là cái nút auto, cái đèn auto off. Khi mà máy bị sự cố thì cái đèn này sẽ sáng lên. Ở đây chính là bảng điều khiển phụ. Bảng điều khiển phụ của máy 7500 nó chỉ có 5 công tắc mà thôi. Đó chính là phần normal audio nè. Chúng ta sẽ để limiter là on hoặc là off. Rồi Dolby NR này on off. Rồi edit. Đây chính là công tắc dùng để chỉnh đồng bộ. Và đây chính là frame support, thường chúng ta sẽ để là off. Chúng ta thấy là đối với máy 7500 thì nó chỉ có 5 công tắc này mà thôi.
Bảng điều khiển nhỏ của máy 7500A thì nó sẽ có 7 công tắc, bao gồm là 5 công tắc ở máy 7500 và nó thêm 2 công tắc nữa, đó chính là HD Red ha, Off On và Audio Out Select. Nó có thêm 2 cái công tắc này. Thì thật ra mà nói thì con 7500 trơn thì nó vẫn có 2 công tắc này, nhưng mà 2 công tắc này sẽ được đặt ở phía sau của máy. Còn con 7500A thì là cái công tắc này sẽ đặt ở trong cái bảng điều khiển nhỏ này. Chứ chức năng của hai máy này hoàn toàn như nhau. Đây chính là phía sau của máy. Máy trên là AG7500 và máy dưới là AG7500A. Thì về cơ bản nó hoàn toàn giống nhau, nó chỉ khác 2 cái công tắc này mà thôi. Máy trên thì sẽ có 2 công tắc này và máy dưới không có. Đối với máy ở trên là máy AG7500 thì chúng ta thấy nó sẽ có 2 cái công tắc này, đó chính là công tắc HD Red Off On và Audio Out Select là Normal HD Auto. Thì nó không để ở mặt trước mà nó sẽ để ở mặt sau ha. Thì thường chúng ta sẽ để là HD Red là On và Audio Out Select này chúng ta sẽ để là HD Auto ha. Đây, máy AG7500 thì nó sẽ để phía sau. Còn máy AG7500A thì nó sẽ không có 2 công tắc đấy, tại vì nó đã được trang bị ở cái bảng điều khiển nhỏ phía trước rồi. Đây chính là jack cắm remote cho bàn dựng phim, thì chúng ta sẽ không dùng đến cái connector này. Thì nếu bắt nào các bàn dựng phim chúng ta muốn điều khiển thì chúng ta sẽ cắm vào đây. Và sau đó chúng ta sẽ gạt công tắc ha, tùy vào cái bàn dựng phim nó thuộc cái model nào mà chúng ta sẽ gạt cái controller select này. EC filter này chúng ta sẽ để on ha. Rồi cái auto plug space này chúng ta không quan trọng lắm. Đây chính là jack cắm video in, tín hiệu đồng bộ in và SC in. Chúng ta sẽ sử dụng cái connector này, chúng ta không quan tâm đến đồng bộ và SC. Đây chính là ngõ vào S video in. Chúng ta ưu tiên sử dụng S video thì chất lượng sẽ tốt hơn. Đây chính là jack cắm dubbing in. Đây chính là phần audio ha. Thì nó sẽ có 2 loại audio, đó chính là Normal và HD ha. Đây chính là jack cắm Timecode. Đây chính là jack cắm video out, sẽ có 2 đường là video out 1 và video out 2. Đây chính là dock out, chúng ta sẽ không sử dụng connector này. Đây chính là cái jack cắm audio out bao gồm là Normal và HD. Nếu mà chúng ta sử dụng hai cái connector này, hai cái jack cắm này thì chúng ta có thể xuất Normal hoặc HD phụ thuộc vào cái công tắc này ha. Nếu chúng ta muốn nghe Normal chúng ta sẽ gạt bên trái, còn nếu mà chúng ta muốn nghe HD Hi-Fi chúng ta sẽ gạt bên phải ha, nó sẽ tự chuyển đổi. Còn cái hai cái connector bên đây nè, hai cái jack cắm bên đây nó sẽ lúc nào nó cũng xuất ra HD. Đây chính là ngõ S video out và timecode out. Đây chính là bên trong của máy, chúng ta thấy là máy này thiết kế khá là đẹp. Hệ thống mạch của nó cũng rất là nhiều ha, và cũng để thành từng card giống như máy Victor BR-S822. Tuy nhiên máy này thì ít card hơn. Rồi phần dàn cơ và phần bộ nguồn. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Đây chính là tăng phô của máy, và tăng phô rất to. Và đặc biệt ở cái máy 7500 mà chúng ta thấy nó sử dụng cái tăng phô cái dạng cái lõi xuyến như vậy ha. Cục tăng phô rất là chất lượng. Tăng phô này công suất khá là cao. Đây chính là mạch nguồn, bao gồm là chỉnh lưu và ổn áp. Đây chính là hệ thống những cái card của máy. Và máy này giờ đời cổ cho nên những cái card này nó thiết kế bằng sắt, cho nên là chúng ta cũng rất là khó tháo ra, cũng như chúng ta rất là khó bảo trì ha. Thì máy này thiết kế cũng khá giống với lại máy BR-S811 Victor. Nó cũng có những cái card cắm như vậy. Tuy nhiên thì cái lượng card nó ít hơn. Nó sẽ có card là audio nè, card HD, card điều khiển hệ thống vân vân, rất là nhiều. Máy 7500 thì thật ra nó thiết kế cũng khá là cầu kỳ. Cái phần mạch điện của nó cũng rất là khó. Để mà có thể học nó thì phải tốn khá nhiều thời gian, cho nên là trong clip này tôi xin phép là không đề cập đến vấn đề sửa chữa của cái máy này. Cái phần điện của nó cũng rất là phức tạp. Ở đây nó có một tấm mạch nhỏ nữa, đó chính là mạch xử lý màu. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Ở đây chính là phần học băng và phần dàn cơ. Học băng này chúng ta thấy là nó sẽ có hai cái đèn. Hai cái đèn này dùng để soi băng khi chúng ta cho băng vào. Khi băng vừa sập xuống thì hai đèn sẽ sáng lên ha, và đèn sẽ có một cái tấm gương. Cái tấm gương này nó cho phép chúng ta là quan sát được băng chạy bên trong. Thiết kế này rất là đẹp. Để xem rõ cấu trúc dàn cơ chúng ta sẽ tháo cái học băng này ra. Tuy nhiên là tôi không khuyến cáo các bạn tháo ra, tại vì tháo ra và gắn vào rất là khó ha. Mục đích ở đây tôi tháo ra là chúng ta quan sát được cái dàn cơ như thế nào mà thôi.
và dàn cơ được thiết kế rất là đẹp. Và dàn cơ đều được đúc bằng nhôm, cái khung nhôm cực kỳ chắc chắn và cực kỳ chính xác. Đây chính là hai reel cuốn băng, và hai reel này được điều khiển bằng hai động cơ DC riêng biệt, không có dây Cora. Đây chính là trục cấp stăng và pin roller. Đây chính là rờ le của pin roller. Đây chính là motor lock-in. Đây chính là hai càng lock-in. Và đây chính là tay cân băng. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có 8 mép từ, bao gồm là một cặp play, một cặp kỹ xảo, một cặp hi-fi và một cặp mép từ dùng để xóa hình cho chức năng edit. Thì chúng ta thấy là cái cặp mép từ xóa hình nó dẫn ra ngoài bằng cái hệ thống ở chỗ quét và vành khuyên như vậy. Đây chính là cái trống từ của máy AG7500. Đây chính là trống từ của máy AG7500A. Chúng ta thấy là nó khác nhau về cái phần dẫn tín hiệu này. Đối với lại máy AG7500 thì chúng ta thấy là cái mép từ xóa hình nó dẫn tín hiệu ra ngoài bằng chuỗi quét và vành khuyên. Còn đối với máy AG7500A nó sẽ dẫn tín hiệu ra ngoài bằng cái biến áp xoay như vậy. Tuy nhiên nó chỉ có ảnh hưởng đến cái mép từ xóa hình cho chức năng edit mà thôi. Còn mép từ video và mép từ hi-fi nó vẫn bình thường ha. Trống từ này vẫn có 8 mép từ giống như máy AG7500A vậy. Vậy thì chúng ta thấy là 7500 và 7500A nó khác nhau ở chỗ. Thứ nhất là cái công tắc ở phía cửa nhỏ, và thứ hai đó chính là cái phần dẫn tín hiệu của trống từ. Tuy nhiên thì cái phần dẫn tín hiệu này nó cũng không quan trọng lắm, nó chỉ tác dụng đến là cái mép từ xóa hình thôi. Nếu mà chúng ta ghi phát audio và video thì cả hai máy hoàn toàn có tính năng như nhau. Phía dưới máy là hai tấm mạch rất to. Mạch bên trái chính là mạch xử lý video và mạch bên phải chính là mạch servo. Để lật tấm mạch lên, chúng ta sẽ tháo 5 con ốc màu đỏ. Chúng ta thấy là tấm mạch này nó có cấu trúc rất là phức tạp. Đây chính là mạch xử lý video, và trên đây có rất nhiều biến trở, và chúng ta tuyệt đối là không được phép chỉnh bất kỳ những cái biến trở trên đây. Và đây chính là mạch servo, và chúng ta thấy là mạch servo này nó sẽ có tấm mạch to và tấm mạch nhỏ ở phía trên. Cấu trúc rất là phức tạp. Và cái tấm mạch này nếu mà hư hỏng thì là rất là khó sửa. Thì thật ra mà nói, nếu như mà tôi sửa máy này thì tôi cũng khá là vất vả ha. Phải có thời gian học về nó, học trang bị đầy đủ những kiến thức rồi chúng ta mới tiến hành điều tra nguyên nhân và sửa chữa nó. Đây chính là phía dưới của phần dàn cơ, và dàn cơ này chúng ta thấy là rất là đẹp. Nó được đúc bằng nhôm rất chắc chắn, tăng độ chính xác, tăng khả năng bền. Đây chính là động cơ cấp stăng. Đây chính là động cơ trống từ. Đây chính là hai động cơ reel dùng để cuốn băng, và là sử dụng động cơ rất là to. Động cơ này là loại động cơ DC thường thôi, nó có 2 dây tín hiệu nè. Và đây chính là cái rờ le dùng để phanh băng ha. Đây cũng có một cái rờ le nữa. Đây chính là dây Cora của hộp băng. Thì trong trường hợp mà dây Cora này bị giãn thì máy sẽ đút băng không được ha. Chúng ta cho băng vào khoảng vài giây sau, máy sẽ tự đẩy băng ra, thì có khả năng là dây này bị giãn rồi. Thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách thay dây Cora này, và cũng rất là dễ thôi. Chúng ta sẽ cần có một cái nhíp nhỏ ha. Đây chính là dây mới nè. Chúng
ta sẽ nhét vào cái khe này. Này, vậy là chúng ta thay dây Cora xong rồi, rất là nhanh các bạn. Đây chính là phía dưới của motor lock-in. Motor này sẽ kéo một cái pulley trung gian. Pulley trung gian này sẽ kéo cái pulley lock-in này. Thì đối với máy Bana 7500 này, nếu mà sau khoảng thời gian hoạt động thì dây Cora này nó sẽ bị trùng và khiến cho lock-in không được ha, nó sẽ bị trượt. Cho nên hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách thay dây Cora của máy này. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tháo cái con ốc này ra này các bạn. Sau đó chúng ta sẽ tháo cái tấm nhựa này ra. Tiếp đến là thật cẩn thận chúng ta sẽ rút cái dây động cơ trống từ. Rồi chúng ta sẽ thay dây ha. Ở đây thì chúng ta sẽ thay luôn cả hai dây. Hai dây như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test ghi và phát băng. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách cắm dây khi sử dụng. Đầu tiên chúng ta sẽ cắm video. Video in chúng ta sẽ cắm vào ngõ like. Còn nếu các bạn muốn sử dụng S video thì chúng ta sẽ cắm ngõ dưới ha. Thì khi chúng ta cắm ngõ nào chúng ta sẽ chọn mặt trước là cái kiểu đấy. Ở đây tôi chọn video in là composite line. Rồi bây giờ tiếp đến là video out. Video out chúng ta sẽ cắm vào ngõ này. Rồi bây giờ đến phần audio ha. Audio nó có hai loại là audio in và audio out. Thì tôi sẽ cắm chung cho Normal và HD ha. Đầu tiên cái công tắc audio CH2 select này chúng ta sẽ gạt về Normal audio. Còn nếu bạn nào mà muốn dựng phim chúng ta sẽ gạt về thăm code ha. Ở đây tôi sẽ để là Normal audio. Là Normal và cả HD đi chung.
Rồi tiếp đến là audio out. Audio out chúng ta sẽ cắm vào đây, là cắm như vậy. Các bạn ưu tiên là chúng ta sẽ nghe HD ha, chúng ta sẽ gạt công tắc này qua HD, tại vì âm thanh HD hay còn gọi là hi-fi nó sẽ tốt hơn normal. Giờ tôi sẽ mở nguồn lên. Nhược điểm của dòng máy AG7500 và 7500A là tiếng quạt chạy rất ồn. 5 công tắc ở bên ngoài chúng ta sẽ để ở những vị trí này, và 5 công tắc ở cái bảng điều khiển nhỏ này thì chúng ta cũng sẽ để ở những vị trí giống như vậy luôn. Bây giờ tôi thử ghi bằng S và S. Bây giờ tôi sẽ cấp một cái tín hiệu vào để chúng ta ghi băng. Để chỉnh audio chúng ta sẽ chỉnh mức âm lượng ha, sao cho cái âm lượng không vượt quá 0 dB, không quá lớn. Để chỉnh mức video thì chúng ta sẽ chỉnh tự động hoặc là chỉnh bằng tay. Nếu bằng tay chúng ta sẽ kéo ra để chúng ta chỉnh ha, tối nè và sáng. Nếu chúng ta chỉnh tự động thì chúng ta sẽ nhấn vào. Rồi để ghi băng chúng ta sẽ bấm nút play và rec đồng thời. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra lại tín hiệu mà chúng ta đã ghi ha. Để dễ tôi sẽ gạt công tắc memory on. Thì khi chúng ta tua ngược lại, khi quay về vị trí 0000 giây thì là nó sẽ tự động stop ha. Bây giờ tôi bấm nút tua ngược nè. Này, nó là 0 giờ 0 phút 0 giây và nó lệch 28 frame ha. Bây giờ tôi sẽ bấm nút play để kiểm tra lại tín hiệu nè. Để chúng ta thấy là máy này ghi băng rất là tốt các bạn. Màu sắc nó rất là tươi và tracking lên rất cao ha. Âm thanh hi-fi máy này nghe rất là hay. Tiếng sạch, hình ảnh rất là sắc nét, màu sắc rất tươi. Bây giờ tôi thử chức năng shuttle và jog ha. Tôi nhấn nút này, nút search. Chúng ta thấy là khi nhấn nút search thì hình ảnh nó hoàn toàn đứng yên. Bây giờ là shuttle mà theo chiều ngược ha. Hình ảnh rất tốt luôn. Đây là shuttle theo chiều thuận nè. Và bây giờ là jog, tức là đi từng frame hình.
Hình ảnh cực kỳ đẹp của các bạn, rất ổn định ha. Bây giờ tôi bấm play trở lại nè. Vậy năm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Panasonic model là AG7500 và AG7500A. Đầu này thiết kế rất là đẹp, nhìn rất là vintage, chất lượng cũng rất tốt. Đây là một trong những cái model chuyên dụng mà rất là đáng chơi, tại vì cái tính ổn định của nó cũng khá cao, khá bền. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều đầu video chuyên dụng khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.